Từ ngàn đời nay, người Việt có một câu nói mà hầu như ai cũng thuộc lòng: đất có thổ công, sông có Hà Bá. Thế nhưng, khi hỏi thật sự thần tài là ai, thổ địa là ai, tại sao hai vị lại thường ngồi chung một bàn, và tại sao thở sai lại khiến tiền bạc cứ trôi đi, không giữ được, thì rất ít người trả lời được tường tận. Hàng triệu gia đình đang thờ phụng mỗi ngày, nhưng phần lớn chỉ làm theo thói quen, không hiểu bản chất, không hiểu nguồn gốc, và đặc biệt không biết rằng chính cách bài trí sai vị trí mới là lý do khiến công việc làm ăn cứ lình xình mãi, không khởi sắc. Bài viết hôm nay, kênh Mật mã Mệnh số sẽ đưa bạn đi từ gốc rễ tới ngọn, từ huyền sử, điển tích, triết lý tâm linh, cho đến những nguyên tắc phong thủy cụ thể nhất mà ai thờ thần tài và thổ địa cũng cần phải hiểu rõ một lần trong đời. Trước hết, hãy nói về thần tài, vị thần mà 7 hay 8 trong số 10 cửa hàng bạn bước vào đều có bàn thờ. Tục thờ thần tài bắt nguồn từ Trung Hoa, nhưng khi du nhập vào Việt Nam, đặc biệt khoảng đầu thế kỷ 20, nó đã được người Việt, nhất là cư dân Nam Bộ, biến tấu, thêm thắt và thổi vào đó một linh hồn hoàn toàn khác biệt. Theo truyền thuyết xưa nhất, có một người lái buôn Trung Hoa tên Âu Minh, trong một lần đi thuyền qua hồ Thanh Thảo, tình cờ được thủy thần ban cho một người tùy tùng tên là Như Nguyện. Kể từ ngày Như Nguyện về ở trong nhà, buôn bán của Âu Minh ngày một phát đạt, của cải sinh sôi không ngừng. Rồi đến một ngày Tết, vì một lý do nhỏ nhặt, Âu Minh nổi giận đánh Như Nguyện. Người tùy tùng quá sợ hãi, liền chui vào đống rác mà biến mất. Từ đó, Âu Minh làm ăn thất bát, chẳng bao lâu thì trắng tay. Người đời sau mới ngộ ra rằng Như Nguyện chính là thần tài. Và đó chính là lý do vì sao bàn thờ thần tài từ trước đến nay vẫn thường được đặt ở một góc khuất, gần sàn đất, tượng trưng cho việc Ngài ẩn mình trong nhà ở vị thế thấp, gần gũi, không phô trương. Cũng từ điển tích này mà tục kiêng quét nhà, kiêng đổ rác trong 3 ngày Tết được hình thành, vì người ta sợ vô tình đẩy thần tài đang ẩn trong đống rác ra ngoài, mang theo cả tài lộc cả năm. Một dòng điển tích khác gắn thần tài với Bố Đại La Hán, hay còn gọi là Nhân Kiệt Đà Tôn Giả ở Ấn Độ, một trong thập bát La Hán. Ngài là người chuyên vào rừng bắt rắn độc, nhổ bỏ răng độc rồi thả chúng đi, hành động biểu tượng cho việc hóa giải tai họa, chuyển hung thành cát. Người Trung Quốc sau này đồng nhất hình tượng này với Phó Đại Sĩ, một người vui vẻ, lạc quan, lúc nào cũng mang túi vải lớn, nhận quà của mọi người rồi đem phân phát cho trẻ em. Từ đó, tượng thần tài thường được tạc với hình ảnh bụng phệ, miệng cười rộng, tay cầm túi vàng hoặc giơ thẳng tay lên trời, biểu tượng cho sự rộng lượng, no đủ và phúc khí lan tỏa. Còn một sự tích thứ ba, được truyền miệng rộng rãi nhất trong dân gian Việt Nam, kể rằng thần tài vốn là vị quan cai quản tiền bạc trên thiên đình. Trong một lần say rượu, Ngài lỡ tay rơi xuống trần gian, đầu va vào đá, quên mất thân phận, không có quần áo, không nhớ mình là ai. Ngài lang thang khắp nơi xin ăn. Có một quán bán gà vịt đang ế ẩm, mời Ngài vào ăn thì kỳ lạ thay, khách kéo đến nườm nượp từ lúc đó. Người chủ quán nhờ vậy mà phất lên nhanh chóng, nhưng rồi thấy vị khách lạ này ăn nhiều, bốc tay, người hôi, chủ quán đuổi đi và ngay lập tức khách vãn hẳn. Quán đối diện thấy vậy liền mời thần tài sang, và chuyện phát tài lại lặp lại, cho đến khi người dân trong vùng dẫn Ngài đến cửa hàng mua quần áo mới. Đúng là bộ quần áo năm xưa bị lột mất, thì thần tài nhớ lại tất cả và bay về trời. Từ đó người ta lập bàn thờ tưởng nhớ, và ngày 10 tháng Giêng âm lịch trở thành ngày vía thần tài, ngày quan trọng nhất trong năm với những người kinh doanh buôn bán. Nhưng đây là điều rất ít người biết, thần tài không phải chỉ có một vị. Trong hệ thống tín ngưỡng Hoa Việt, có một khái niệm gọi là ngũ lục thần tài, tức là 5 vị thần tài cai quản 5 hướng khác nhau. Vị trung tâm là Vương Hợi, ngồi chính giữa, cai quản tổng thể tài lộc của gia đình. Phía đông là Tỷ Cán, một trung thần nổi tiếng thời nhà Thương, bị vua trụ moi tim, nhưng vẫn giữ lòng trung nghĩa, sau được phong thần và cai quản tài lộc phương Đông. Phía nam là Phạm Lãi, vị mưu thần tài ba, giúp Việt Vương Câu Tiễn phục quốc. Sau khi thành công, ông bỏ quan về ẩn cư buôn bán và trở thành thương nhân giàu nhất thiên hạ, rồi được phong làm thần tài phương Nam. Phía tây là Quan Công, vị thần trung nghĩa mà nhiều người vẫn thờ trong nhà, được xem là thần tài phương Tây, vì cuộc đời Ngài gắn liền với chữ tín trong kinh doanh. Thương nhân người Hoa coi đó là nền tảng làm giàu bền vững. Và phía bắc là Triệu Công Minh,
Vị thần tài được thờ nhiều nhất và nổi tiếng nhất trong hệ thống này, với hình tượng mặt đen, râu rậm, cưỡi cọp đen, tay cầm roi sắt. Hình tướng dữ dội của ngài không phải để đe dọa, mà là để xua đuổi tà khí, bảo vệ tài lộc không bị kẻ xấu xâm phạm. Vì thế mới có tục thắp 5 chén nước trên bàn thờ thần tài. Đó chính là để cúng dường đủ 5 vị này, không phải ngẫu nhiên mà thành lệ. Bây giờ, hãy nói đến thổ địa, vị thần mà người ta hay gọi thân thương là ông địa, nhưng ít ai hiểu đúng về quyền năng và tầm quan trọng thực sự của ngài. Thổ địa có danh hiệu chính thức là Phúc Đức Chánh Thần. 4 chữ này không phải ngẫu nhiên mà thành, cũng không phải ai muốn xưng cúng được. Theo giáo lý Phật giáo Đại Thừa, đặc biệt trong Kinh Địa Tạng Phẩm 10, thần thổ địa được nhắc đến như một vị thần hộ trì thực sự, bảo vệ những người tu tập đức hạnh, ăn ở lương thiện. Để được làm thổ địa, người đó khi còn sống phải tích lũy đủ 4 phẩm chất: phúc báo dồi dào, đức hạnh vẹn toàn, tuân theo chánh đạo không tà vạy, và phải là một vị thần đủ tầm, không thể xem thường. Điều này có nghĩa là vị ngồi trên bàn thờ nhà bạn không phải một nhân vật bình thường, đó là một linh hồn đã từng làm việc phúc thiện cho cả một vùng đất, cả một cộng đồng người. Ở đây có một điều rất quan trọng mà nhiều người hay nhầm lẫn, đó là sự khác biệt giữa 3 vị: thổ địa, thổ công và thần hoàng. Thổ địa cai quản một mảnh đất cụ thể của từng gia đình, gắn với nơi chốn bạn đang sống. Thổ công cai quản rộng hơn, bao trùm cả căn nhà và gia đạo, là vị thần bếp núc và gia cư. Còn thần hoàng làng cai quản cả một vùng, một làng hay một khu vực rộng lớn hơn nhiều. Người miền Bắc khi thờ thổ công thường đặt bát hương ở giữa bàn thờ chính, bên trái là bà cô tổ, bên phải là gia tiên, và khi cúng lễ phải khấn thổ công trước, rồi mới xin phép tổ tiên về. Vì thổ công là chủ nhân của mảnh đất đó, tổ tiên là khách. Đây là nguyên tắc nhiều gia đình bỏ qua mà không biết. Đại sư Thánh Nghiêm từng kể lại một câu chuyện rất đáng suy ngẫm. Khi ngài và đệ tử đi ngang qua miếu thổ địa, ngài bước vào xá lễ. Người đệ tử phàn nàn rằng đây là phe đảng của Diêm La Vương, người học Phật sao có thể lễ bái quỷ thần. Đại sư đáp rằng người học Phật đối với tất cả chúng sinh đều cần có tâm khiêm cung. Ông thổ địa là bậc đức cao hạnh, quý hộ trì một phương, ta xá lễ là để tỏ lòng tri ân. Không lâu sau, người đệ tử lỡ chân sa xuống ruộng bùn, càng cựa quậy càng lún sâu, không thoát ra được. Đại sư mỉm cười bảo: hãy hướng về thổ địa mà sám hối đi. Đệ tử làm theo, lập tức bước lên được. Câu chuyện này là bài học về lòng khiêm nhường trước những gì mình chưa hiểu hết. Hình tượng ông địa ở miền Nam rất đặc biệt so với các nơi khác. Ngài là một người đàn ông trung niên mập mạp, bụng phệ, miệng cười hả hê, tay cầm quạt lá, tay cầm điếu thuốc, trông phương phi, hào sảng và đầy chất hài hước. Người Nam Bộ tin vào ông địa, thờ cúng ông địa quanh năm, nhưng khi mùa màng thất bát, họ sẵn sàng mang ông ra bò gốc cây, rồi lại thờ lại khi cần. Điều đó không phải thiếu tôn kính, mà là biểu hiện của một triết lý sống rất Nam Bộ, thực tế, chân thật, không màu mè. Và đây cũng là lý do vì sao buổi sáng mở cửa hàng, người ta hay đặt cho ông địa một ly cà phê đen, một điếu thuốc, thậm chí cả gói 3 số 5 hẳn hoi. Không phải mê tín, đó là cách người Nam Bộ đối đãi với vị thần gần gũi nhất của mình, như đối đãi với một người bạn đồng hành thực sự. Bây giờ đến phần mà nhiều người quan tâm nhất, tại sao thần tài và thổ địa lại phải thờ chung, và triết lý đằng sau sự kết hợp đó là gì? Câu trả lời nằm ở hệ thống ngũ hành. Trong triết học Đông phương, thổ là hành trung tâm, là hành duy nhất sinh ra, và dung chứa tất cả 4 hành còn lại là kim, mộc, thủy, hỏa. Thổ địa cai quản hành thổ, tức là cai quản nền tảng, cội rễ, sự ổn định. Thần tài đại diện cho dòng chảy của tài khí, từ bên ngoài đổ vào, giống như dòng nước chảy về. Nhưng nước chảy về mà không có bờ giữ lại, thì cũng trôi đi hết. Thổ địa chính là cái bờ đó. Thần tài dẫn tài đến, thổ địa giữ tài ở lại. Đây là lý do sâu xa nhất, giải thích tại sao hai vị phải thờ chung, không phải chỉ vì thói quen hay truyền thống, mà vì đó là một nguyên lý vũ trụ hoàn chỉnh. Xa hơn nữa, nếu nhìn theo tam tài là thiên, địa, nhân thì thổ địa đại diện cho địa, thần tài đại diện cho luồng khí tài lộc từ thiên xuống, còn gia chủ chính là nhân, người kết nối và vận hành cả hai lực đó. Khi 3 yếu tố này hài hòa, thì gia đình mới thực sự thịnh vượng bền lâu.
Nếu thổ địa không được thờ đúng cách, nền tảng không vững, thì dù thần tài có dẫn bao nhiêu tài về, cũng không trụ được. Đây là điều mà hầu hết các kinh thông thường không giải thích đến tầng này. Bây giờ đến phần thực hành, phần mà ai đang thờ hai vị thần này đều cần đọc kỹ. Về vị trí đặt bàn thờ, nguyên tắc đầu tiên là bàn thờ thần tài và thổ địa không được đặt cao như bàn thờ tổ tiên. Hai vị này thuộc hàng địa thần, gắn với đất, nên vị trí thờ phải ở thấp, gần mặt đất, đúng theo bản chất tất đất tất vàng của thần lực. Nhưng thấp không có nghĩa là bừa bãi, vị trí đặt bàn thờ phải thoáng đãng, sạch sẽ, có thể quan sát được, luồng người ra vào và khí lưu thông trong nhà. Về vị trí tương đối giữa hai vị, nhìn từ ngoài cửa vào, thì ông địa đứng bên trái, hướng với hướng đông, phương của Thanh Long, chủ về mùa xuân, hành mộc, đại diện cho sự sinh trưởng và tài lộc lưu thông không ngừng. Thần tài đứng bên phải, hướng với hướng tây, phương của Bạch Hổ, chủ về mùa thu, tượng trưng cho sự tích lũy, thu nạp và ổn định gia đạo. Ở giữa hai vị thường đặt ba hũ là hũ gạo, hũ muối và hũ nước, biểu tượng của no đủ, bảo toàn và thanh khiết. Ba hũ này chỉ thay một lần, vào cuối năm, không được tự ý thay giữa chừng, vì làm vậy sẽ phá vỡ khí tích tụ. Về hướng đặt bàn thờ, phong thủy cổ truyền khuyên nên chọn theo hai cung có lợi nhất. Cung Thiên Lộc ứng với hướng đông nam, là hướng đón tài khí từ bên ngoài đi vào, rất tốt cho kinh doanh buôn bán. Cung Quý Nhân ứng với hướng tây bắc, là hướng của vị thần đứng đầu các thần, giúp gia đạo bình an, gặp được quý nhân phù trợ và giữ cho hỷ khí luôn hiện diện trong nhà. Tuyệt đối tránh các hướng mang sao không vong, tử, tuyệt, vì đây là những hướng có thể khiến tài khí tán loạn, không tụ được, thậm chí mang tai họa vào nhà. Lưng bàn thờ phải tựa vào tường chắc chắn, không được đục lỗ, không được mở cửa sổ phía sau, vì làm vậy tài lộc sẽ không trụ được, như nước rót vào bình, mà đáy bình bị thùng. Tuyệt đối không đặt bàn thờ trước cửa nhà vệ sinh, gần bếp lửa, trước cửa phòng ngủ, hay dưới gầm cầu thang, vì đây là những vị trí ô khí nặng, khắc với thần lực của cả hai vị. Một điều ít ai để ý là không được đặt bàn thờ đối diện thẳng với cửa chính, vì tài khí vào thẳng rồi thoát ra ngay, không tụ được bên trong nhà. Về ngày cúng, phần lớn mọi người chỉ biết ngày mùng 10 tháng Giêng là ngày vía thần tài, nhưng thực ra chu kỳ cúng đúng chuẩn theo tháng là mùng 1, mùng 10 và ngày rằm. Mùng 1 là ngày khai khí đầu tháng, thắp hương để đón luồng khí mới. Mùng 10 là ngày tài khí đạt đỉnh trong chu kỳ âm lịch của tháng, thích hợp để cầu tài và dâng lễ đầy đủ nhất. Ngày rằm là ngày âm khí và dương khí cân bằng, thích hợp để cảm tạ và ổn định khí trường bàn thờ. Những gia đình buôn bán lớn còn cúng thêm vào các ngày mùng 2 và 16 âm lịch hàng tháng, theo tập tục cúng thần tài của người Hoa, tức là cứ đầu và giữa tháng, đều có lễ, để tài khí không bị đứt đoạn. Về lễ vật cúng, có một số chi tiết rất ít người để ý. Nước cúng phải rót đủ 5 chén, đại diện cho ngũ lục thần tài như đã nói, và không được rót quá đầy, để tránh nước tràn ra bàn thờ, vì đó là điểm tài khí trào ra ngoài, thay vì tụ vào nhà. Hoa quả phải dùng tươi, tuyệt đối kiêng hoa giả và quả giả, vì dâng đồ giả là tín hiệu không thành tâm, thần khí sẽ không ứng. Nhiều vùng miền còn có tục bẻ ăn một miếng trái cây trước khi cúng. Xuất phát từ sự tích, ông địa từng bị đầu độc, nên rất sợ đồ ăn có độc, gia chủ ăn trước để ngài yên tâm. Đây là chi tiết hài hước nhưng lại phản ánh rất rõ tính cách gần gũi, bình dân của tín ngưỡng. Bây giờ đến phần các vật phẩm phong thủy đặt trên bàn thờ. Đây là phần nhiều người quan tâm, nhưng thường không hiểu rõ ý nghĩa thực sự. Thiềm thử, tức con cóc 3 chân ngậm tiền, là linh vật quan trọng nhất trên bàn thờ thần tài. Xuất xứ của thiềm thử gắn với huyền thoại hàng Nga uống thuốc trường sinh, rồi biến thành con cóc trên mặt trăng. Cóc 3 chân biểu tượng cho sự kết nối giữa ba cõi thiên, địa, nhân và khả năng thu hút tiền bạc từ xa về. Cách đặt thiềm thử có nguyên tắc riêng mà nhiều người không biết. Ban ngày quay mặt vào trong nhà để tượng trưng cho việc tha tiền về, tối trước khi ngủ quay mặt ra ngoài để đón khí tài từ 4 phương 8 hướng. Nếu để nguyên một chỗ suốt ngày đêm thì mất đi một nửa tác dụng. Tỷ hưu là linh vật chỉ có miệng không có hậu môn, theo phong thủy là chỉ thu không nhà, rất hợp để đặt trên bàn thờ thần tài, nhằm giữ tài không cho thoát ra.
Tuy nhiên có một điều cần lưu ý, tỳ hưu ăn uống no nhưng không thải ra được, nên định kỳ phải cho tỳ hưu ăn bằng cách dâng nước sạch và lau chùi thân tượng để kích hoạt lại linh lực. Tỳ hưu bị bụi phủ dày mà không lau là điềm tải khí bị tắc nghẽn. Long quy là rùa đầu rồng, biểu tượng cho sự bền vững lâu dài của tài lộc. Rồng đại diện cho sức mạnh và vận khí, rùa đại diện cho sự trường tồn và nhẫn nại. Sự kết hợp này phù hợp với những ai muốn tích lũy tài sản dài hạn hơn là kiếm tiền nhanh. Đặt long quy trên bàn thờ với đầu quay vào trong nhà là đúng cách, biểu tượng cho sự thu nạp và bảo toàn. Thuyền vàng chở đầy vàng bạc châu báu nên đặt quay đầu vào trong nhà, biểu tượng cho tài lộc đang cập bến, đang đổ vào gia đình. Tuyệt đối không đặt ngược đầu ra cửa, vì đó là biểu tượng của việc tài lộc đang rời đi. Hũ gạo vàng thần tài là vật phẩm ít được nhắc đến, nhưng thực ra rất quan trọng trong tín ngưỡng cổ truyền. Hũ gạo không chỉ là biểu tượng của no đủ, mà còn được xem là kho chứa khí tài của gia đình. Gạo trong hũ phải là gạo thật, sạch và nên bỏ thêm một ít tiền xu vào trong để tượng trưng cho việc tiền sinh tiền, của sinh của. Cuối cùng, có một số điều cấm kỵ ít người biết, nhưng cực kỳ quan trọng. Thứ nhất, không được đặt hai bàn thờ thần tài trong cùng một nhà, vì điều này tạo ra xung khí, hai luồng tài khí va chạm nhau thay vì bổ trợ. Thứ hai, không nên thờ quá nhiều tượng thần tài cùng lúc. Nhiều người nghĩ càng nhiều tượng càng tốt, nhưng phong thủy cổ truyền quan niệm ngược lại. Một vị thần được thờ đúng cách và thành tâm, còn hơn 10 vị được thờ bừa bãi, thiếu tập trung. Thứ ba, không được để bàn thờ trong phòng kín thiếu ánh sáng, vì thần tài ưa khí dương, chỗ tối âm khí nặng sẽ làm thần lực suy yếu dần. Thứ tư, bát hương sau khi đã an vị không được xê dịch tùy tiện, vì bát hương là nơi tập trung linh khí, xê dịch là làm loạn khí trường và có thể gây ra biến động kinh tế trong gia đình. Thứ năm, sau khi lập bàn thờ mới, gia chủ cần thắp hương liên tục trong 100 ngày đầu và nên để đèn thường xuyên trong giai đoạn này để chỉ đường cho thần linh xuống trợ giúp. Thứ sáu, khăn lau bàn thờ thần tài chỉ dùng riêng cho mục đích đó, không dùng vào bất cứ việc gì khác. Thứ bảy, cuối tháng âm lịch nên dùng nước hoa bưởi hoặc nước pha rượu trắng để lau dọn bàn thờ, vì hương bưởi trong quan niệm dân gian có tác dụng thanh lọc âm khí và kích hoạt lại linh khí của bàn thờ. Nhưng đây là điều quan trọng nhất mà toàn bộ video này muốn nói đến, và đây là điều mà hầu hết mọi người đang bỏ qua, đó là thờ đúng vị trí và cách thức chỉ là điều kiện cần, không phải điều kiện đủ. Trong Kinh Địa Tạng có một câu rất đáng suy ngẫm, rằng người nào ăn ở lương thiện, tu dưỡng đức hạnh, thì thổ địa rất hoan hỉ và luôn hộ vệ cho người đó, hạnh phúc an bình. Điều này hàm ý rằng đức hạnh của gia chủ mới là nền tảng thực sự để hai vị thần này phát huy uy lực. Bạn có thể đặt bàn thờ đúng hướng, cúng đúng ngày, dùng đúng lễ vật, nhưng nếu trong cuộc sống hàng ngày bạn gian dối, tham lam, không biết ơn, thì thần lực cũng không thể che chở lâu dài. Người xưa nói, tất đất tất vàng, không chỉ là nói về giá trị vật chất của đất đai, mà còn là nhắc nhở rằng nền tảng đạo đức của con người chính là mảnh đất màu mỡ nhất để tài lộc và phúc khí sinh trưởng. Khi thổ địa được thờ phụng đúng cách, khi thần tài được đón rước thành tâm, và khi gia chủ sống với tấm lòng chính trực và biết ơn, đó mới là lúc gia đình yên ấm, của cải tự về và không cần phải cầu xin thêm gì nữa. Nếu bạn thấy bài này hữu ích và muốn hiểu sâu hơn về các nguyên tắc phong thủy, tín ngưỡng dân gian và những bí ẩn của mệnh số mà ít người biết đến, hãy đăng ký kênh Mật Mã Mệnh Số và bật thông báo để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo. Mỗi video trên kênh là một lần chúng ta cùng nhau giải mã những tầng tri thức mà ông bà tổ tiên đã gửi lại, không phải để mê tín, mà để hiểu đúng, sống đúng và đón nhận cuộc sống với trí tuệ và tấm lòng rộng mở hơn. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.